is a theory which states the exchange rate between the two currencies, right, etc. and so on. And when a country's domestic price level increasing, that means a country experiences inflation, that country's exchange rate might depreciate in order to return to PPP. So illustrate that point here, right? So if a country got high inflation, the currency depreciate, so that we got PPP. In October 2022, Japanese yen slumped to a 22-year low, breaking the level of $150, 50 yen against the dollars. So that's the lowest level in the last 32 years. $1 equal to 150 years. And also, while consumer inflation has soared about 8% in the USA, in Japan, inflation remained at 2%. Explain why the USA appreciates the yen while US has higher inflations. Right, so basically the question is asking, right? According to PPP, a country got high inflation will see the currency depreciate. In the US, inflation was 8%. In Japan, inflation was only 3%. So inflation in the US, right, increased higher than inflation in Japan. But then the US dollars appreciate against Japanese yen. Because the Japan still want to export the good to USA, so Japan have to maintain the ratio between yen and US dollar. Basically, Japanese yen and US dollar, both US and Japan, they apply the floating exchange rate. So they got no interventions from the central banks whatsoever. Okay? I think because the US government increased the interest rate to control the inflation, and in Japan the interest rate is still low, so the exchange rate from US dollar to yen is increased. Yes, so that's the answer. That's the answer here, right? So here, when we look at the factors that affect here, right? So PPP may affect the exchange rate, but in the long run. So in the long run, right? A long period of time, and then in general, we see that if a country got high inflation over the long time than the other country, so over time, the currency will depreciate. So basically, if you look at inflation in Vietnam, inflation in the US, right? So over time, you just leave that, and Vietnam currency will depreciate compared to the US dollars. So that's in the long run. But in the short run, exchange rates will be more affected by interest rate. So during this time here, right, the US central bank increased interest rate, while Bank of Japan still kept interest rate at very low level. So the difference in interest rate here, right, explain the appreciations of US dollars. During this time, right, so the US dollars here the US dollar increase compared to interest rate in Japan, and US dollars appreciate. So during this time here, right, starting from say September, October to December, and you can see the US dollars here, right, they appreciate compared to a basket of goods and services. So now what we see here, right, this is around January 2022. So the exchange rate here, right, around 110 yen. It's around 110 yen, right? And then this is around like October. Exchange rate increased to 150 yen. Right? Now it reduced to now here, right? It's not the one, it's around 135 yen. Right. So now my next question here is this is around October, right? October. This is I would say maybe February or March. During this time, the US
central bank still increase interest rate. The US central bank still increase interest rate. While Bank of Japan still keep interest rate. I mean, they increase, but not as much level as the US. I mean, so in comparison, right, it's still quite low compared to the US. But why during this time, right? So interest rate in the US still increase, but in Japan, right, it's still the same. During this time, we say when interest rate in the US increase, and explain why we got here appreciation of the US dollars. During this time, the interest rate in the US still increase, but why it reduce? I think it's because the expectation, because maybe the inflation in the US is stable and controlled, so they expect the interest rate in the US will be decreased. That is equal to the exchange rate. Okay, right. So now you're right. The first one you got expectations. Expectation related to interest rate. So now right, following that, and then inflation is under control, and the US central bank will not increase interest rate anymore, and that will affect here. And also expectation related to productivity. So under all of those increase interest rate, right, and then the US economy may go under a recession, for example. May go under recessions. So if the economy in the US go under recessions, and then that gonna affect the productivity in the USA, and then also reduce the strength of the US dollars. Okay, so in the short run, expectations matters a lot. Expectations matter a lot. And also here, right, from 110 to 150, the US dollars may become too expensive compared to other countries here, and then you have that. Okay, so remember these are the factors, right? But that's in the long run. But these are the one in the short run. So in the short run, we're going to talk about the interest rate. We're going to talk about expectations. Expectations a lot. Okay. Now we got another question here. The US dollars index, which measures its performance against the baskets of currency, is nearly 20-year high in 2022. Explain why the US supremacy, that is the strong strength, may help Vietnamese economy and business. Okay, so basically, if you look at dollars, the dollars increased that much, right? And look at Vietnam. So the US dollar supremacy, how it may hurt the Vietnamese economy. If, in this case, right, Vietnamese currency becomes cheaper, right? Okay, so here, what happened if we got a cheap VND? People buy more food from Vietnam. Export increase, import decrease, net export reduce. Is that really that case? China devalue the currency to boost export. Can Vietnam devalue our currency to boost export? The answer here is no. First, when we talk about cheap VND, right?
we talk about the price effect. But in the export here, right, we're going to talk about volume. So volume equal to price times quantity. Okay, so now for cheap here, right, export here, you're going to have price of export, right, and time the quantity of export here, right. And this is the price of import, right, and then time the quantity of import, right. If we ship Vietnam, so we can export more, right? We can export more, but what do we export? Our products become cheaper. Our products become cheaper here, right? So our price cheaper, our product become cheaper. People may buy more of our products, but what do we export? Come back to microeconomics. We export raw materials, we export agricultural products. How about the demand for those products? Inelastic. So when price drop, right, quantity will not increase a lot. Right? People, right, cannot eat a lot more agricultural products. So when it's cheaper, they will not buy a lot more. They buy more, but not a lot more. So overall, the total revenue, the total export revenue will not increase. Remember? That's it from micro, right? So if we talk about the revenue, so revenue of export here, right, may reduce if it is cheaper. And how about import? Basically, the price of import increase. Imported goods become more expensive, but can we not import? What do we import? We import machinery, we import equipment. If it becomes more expensive, we still have to import it anyway. For China, they can do that because China can produce everything. They do not need to import those things, right? They can produce it for their own. So they can produce those things, but for Vietnam, we have to import those anyway. So what happened here, the revenue of import here increased. And then a cheap Vietnamese gonna get to a worse trade deficit. So China can devalue their renminbi to boost export, but we cannot. We cannot, right? Because you can see that one. You can see that one. We export agricultural products. We export goods in low quality. The demand for those is inelastic. Export here, right? So you know when we say when price is cheaper, we export more. But then in this case, right, total revenue reduce, imports still increase. So worse trade deficit. That's the first thing. The second thing, right, debt. We borrow a lot of money from overseas. We borrow in dollars. For emerging countries, emerging countries in overall, right, not only Vietnam, we borrow money in dollars. And if the dollars appreciate, we're gonna need to get more in local currency to pay back our debt. So right, debt, the value of debt increase. The value of debt increase. Okay, so basically it's not good, right? It's not good. So back here, right, in September, November, because if you look at the exchange rate, so you compare the increase in the value of dollars compared to Vietnamese dong, and dollars compared to Japanese yen. Dollar appreciates a lot compared to yen against Vietnamese dong. Why that happened? Because basically our central banks, the State Bank of Vietnam, because we do not want to have this. We do not want to see our currency depreciate a lot compared to US dollars. We do not want that happening. So what we do here, we try to sell dollars. We sell dollars. So basically, according to the World Bank, the World Bank required the foreign reserve of one country. So they require, right, the foreign reserve of one country is around like 13 weeks of import. So they say that, okay, in order to be a healthy country, you need to keep foreign reserves. So foreign reserve, that means the reserve in foreign currency, at least equal to 13 weeks of import.
turning weights of economy, right? So Vietnam during that time, right? Vietnam Central Bank basically, because they want to keep the value of dong compared to dollars, they sell a lot of US dollars until they couldn't sell it anymore. Until they couldn't sell it anymore. So if you read newspaper back to that time, right, and you're gonna see like the foreign reserve of Vietnamese right now return to turning weights of import and so on and so forth, the central bank couldn't sell reserves anymore. And as the result, in 2 months, in September and October, in 2 months, the Central Bank of Vietnam need to increase their basic rate 1% each time. So the increased interest rate here, right, basically to get Vietnamese dong here, right, increase more, right, increase the rate here, right, to reduce the pressures on Vietnamese dong. Okay, so let's see how the impact here, right, why that dollar may help the Vietnamese economy and the currency. Okay, well, so that's in the currency. Foreign exchange rate in the short run and in the long run. Okay, right, so now we're going to combine these together. We're going to look at okay, so is that okay if I write this? Okay. Okay, right, so we got this one. In the economy, we got here, right, Y equal to C, right? That's the consumption, that's the GDP, right? Plus investments, plus government spending, plus net export. Plus net export. And then here, right, we gonna have here, right? This is what we say, the national saving. So the saving of one country. The national saving going to be equal to the total income minus the consumption, minus here, right, the spending of consumers. So that's the consumption, and the spending of the government. Okay, so what that's is saving. That's his saving. So we've got here, right, saving equal to Y minus C minus 3. That's the national saving. So I want to get Y minus C minus 3 on one side. Okay, so I want to have Y minus C. So from this here, right, minus 3 is on one side and equal to investment plus net export. And for net export, I know that equal to net capital outflow. So I'm going to write this net capital outflow. Okay, so I got here, right, this is saving. And saving equal to investment plus net capital outflow. Okay, so assume here, right, if in the economy we can save $100, but the domestic investment only gives $80, we can invest $20 abroad. In the economy, right, we can save $100. But then domestic investment account only gives $80. We're going to have $20 to invest abroad. In the economy, we save $100, but then our domestic investment here, right, $120. We need capital inflows, right? Capital inflows, so this is minus 20, stand for the capital inflows. So we're going to need capital inflows from overseas. So in a country, right, you got saving equal to investment plus net capital outflows. Plus net capital outflows. Okay, so that's the saving and investment. The saving investment. Saving investment. Okay, so we got here. Okay, so this is
interest rate. This is the real interest rate. Real interest rate. And this is, say, the quantity of money. The quantity of money. So saving here, right, gonna be the supply of money, right? We save and then we can use the money here, right, to lend it to firm, for example. So saving is the supply of money, right? And saving here, right, if interest rate is high, we tend to save more. So saving and interest rate is positively related. Here, right, this is the saving of money. And this is, basically this is supply of money, and this is the demand of money, right? Demand of money. So we got, this is saving, S stands for saving. S stands for saving. And then we're gonna have here, right? This I plus NCO, that's the demand of money. Demand of money. Here, right, we're gonna have when R increase, and then S increases, saving increase. Alright? And then when R increase, and when I increase, investment reduce, right? Interest rate increase, and then first more costly for foreign borrow money, investment reduce. And here you also see when I increase, NCO reduce. NCO reduce. So you got here, right? NCO reduce. So this basically reduce here. So they are negative related. Negative related. Okay, and now for this saving here, we call that the national saving, and we can write it this way: equal to Y minus C minus T plus T minus T. In which T stands for tax. So we got income. We pay tax, and then we pay on our consumptions. So that's our saving. We call that the private saving. The private saving. So that's the saving from the public. Okay, so I got income, right? Well, I need to pay tax, right? My income tax, and I need to pay tax on consumption as well. So I pay tax and consumption. So that's the private saving. This is the public saving. Public, that means belong to the government. So public saving. Public saving. T is their earnings. So the government collect tax and spend. If they collect more tax than spending, they're going to have budget surplus, right? But if the tax is lower than government spending, so they keep budget deficit, right? Budget deficit. So the national saving can be divided into the private saving and the public saving. And the public saving. Okay? Okay. Right, so you got that one. And so that's in supply and demand of funds. Supply and demand of funds. And now, based on this is the market for money. The market for funds. The market for funds. On the market for funds here, you're going to be able to determine the the equilibrium interest rate. The equilibrium interest rate. And on the equilibrium interest rate here, right, you're going to have another market here. So this is the first market, right? This is the market for funds. Teacher, Yes? when R increase, which means that S will decrease, or S will increase. When I increase, and we tend to save more. But in the formula, saving is equal to interest plus. No, I mean saving here is the supply side. And then this one is the demand side. And at this equilibrium here, you're going to have saving equal to I plus MCO, equal at the equilibrium. So if we increase the R, the S will go to the. Yeah. So if R increase here, S will increase, but this one will decrease. Okay? Right. And so this is the market for funds.
Market for funds. Now we're going to have another market called the market for currency. The market for currency. The market for currencies I have here, right? This is exchange rate. Exchange rate. And this is the demand for dollars. The demand for dollars. This is the first market, market for funds. In the second market for currency here, right? You're going to have net export and net capital outflow. And by definition here, right, you're going to have net export equal to net capital outflow. Net export equal to net capital outflow. Okay, so now, net export here, we look at the case of the US. So if the US export goods, right, and then the demand for US dollars will increase. So net export here is the demand for dollars. Okay, so I said this is quantity for dollars. That's basically quantity for dollars. In this market here, the demand here is net export. And you're going to see here, right, exchange rate. When exchange rate increase, right, the US could become more expensive. So net export reduce, right? And here it shows the negative relationship between exchange rate and net export. Exchange rate and net export. Okay? Negative relationship. And the supply of dollars in this case, this is net capital outflow. And if you look at the determinants of the flows of capital, you do not see any exchange rate here. So net capital outflows is not affected by exchange rate. Net capital flows is affected by interest rate, affected by rates. But there's no E here. E is only stay here. So that's why you're going to see the net capital outflow here is a vertical one because it's not affected by exchange rate. It's not affected by exchange rate. So that's one is a vertical one. That's in NCO. And at that point, you got net capital outflow equal to net export. Net capital flow. So now in these two markets here, how to link these together? We got this is the net capital flow and this is net capital outflow. So the net capital outflow here, right, is affected by R. So with this R here, right, you can determine this is the net capital outflow. Okay. So this is R and net capital outflow, and these are negative related, right? So in the market for funds, you're going to be able to determine the domestic rate. And with that domestic rate, you're going to have that NCO. You're going to put that NCO out here. You're going to be able to determine this is the equilibrium exchange rate. This is the framework that we're going to use to explain different economic events. Okay? So the first one. Okay, so are you all clear about this? Ok, ở đây ấy, thì chúng ta có cái thị trường này là thị trường vốn trong nước. Thị trường vốn trong nước. Thế thì cung vốn sẽ là từ tiết kiệm đúng không? Mình là người supply money, mình là surplus money, mình cung vốn từ saving đúng không ạ? Đúng không? Thế còn demand cho vốn là firm demand cho investment đúng không? Và cái NCO này, đúng không? Nếu chúng ta đầu tư ra nước ngoài đúng không? Cái này được gọi là foreign investment này. Net foreign investment. Capital outflow là mình đi đầu tư ra nước ngoài đúng không? Thì net capital investment thì cái này là domestic investment đúng không? Đúng không? Cái này là net foreign investment đúng không? Mình đầu tư ra nước ngoài. Thì cái này là cầu về vốn. Cầu về vốn. Thế thì cung về vốn ấy, thì lãi suất tăng thì saving tăng đúng không? Lãi suất tăng thì mình có xu hướng tiết kiệm nhiều hơn đúng không? Saving tăng đúng không? Thế còn lãi suất tăng thì investment giảm và net capital flow giảm đúng không? Đúng sao? Như vậy, đây là điều cung cầu vốn ở trong nước. Và cái điểm này là equilibrium. Thấy chưa?
Thì đây là thị trường vốn trong nước. Thị trường vốn trong nước nó được tạo ra từ cung cầu vốn đó. Đây là thị trường ngoại hối. Thị trường ngoại hối thì chúng ta lại có hai cái dòng là từ flow of capital và flows of goods. Flows of capital, flows of goods, và đây chúng ta có tỷ giá. Tỷ giá. Thế thì đối với flows of capital thì trong những nhân tố ảnh hưởng đến flows of goods ấy, chúng ta thấy ở đây là strain. Và strain thì negatively related với net export. Đúng chưa? Đường net export là đường cầu ở trong cái này. Và chúng ta thấy ở đây strain. Thế còn đường net capital outflow thì mình thấy là trong những nhân tố ảnh hưởng kia nó không phải strain rate. Như vậy đường net capital flow nó không chịu ảnh hưởng bởi strain rate thì nó sẽ được xác định ở thị trường khác thôi. Ở đây nó thì strain rate thay đổi net capital flow là nguyên, đúng không? Nó không ảnh hưởng. Ví dụ như các bạn nhớ là đường cung mà money supply mình vẽ là đường thẳng bởi vì nó không phụ thuộc vào lãi suất. Nó là do ngân hàng trung ương quyết định. Thì tương tự như vậy, cái net capital flow này nó không phụ thuộc vào tỷ giá mà nó được xác định ở đâu đó thôi. Ví dụ như ở đây chúng ta xác định ở đây là lãi suất ở đây, ví dụ như đây là 5% căn bản. Và cái số này ở đây chúng ta ví dụ như là 1.000 tỷ chẳng hạn. Thế thì với một lãi suất là 5% này, đúng không? Các bạn xác định được LCO ở đây là ví dụ là 50 tỷ hay là 500 tỷ gì đó. Được chưa? Thì cái chỗ này là 500 tỷ. Đưa nó vào đây vậy luôn 500 tỷ ở đây luôn. Được chưa? Và ở đây thì chúng ta có cái điểm này để xác định về strain rate. Nó được xác định dựa trên cái thị trường lãi suất ở trên này. Thì LCO không xác định trên thị trường này. Về cơ bản chúng ta hình dung cái framework của chúng ta là như vậy. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ có mấy cái case thứ 1, budget deficit. Nếu như một chính phủ người ta có thâm hụt ngân sách, budget deficit, thì budget deficit là cái này đúng không? Nếu mà budget deficit thì public saving sẽ giảm. Public saving giảm thì đường gì sẽ dịch các bạn? Đường saving đúng không? Dịch lên đúng không? Public saving, đường saving sẽ dịch vào trong đúng không? Thì vì đây là public saving giảm thì S sẽ giảm đúng không? S giảm thì chúng ta có cái gì ở đây? R tăng. Và ở đây investment sẽ giảm. Đúng chưa? Thì ở đây chúng ta sẽ có là R tăng và investment ở đây sẽ giảm. Thì cái này là cái gì nhỉ? Có phải là crowding out không? Khi mà chính phủ thâm hụt ngân sách làm lãi suất tăng và giảm đầu tư private thì cái hiệu ứng này là hiệu ứng crowding out. Hiệu ứng crowding out. Bây giờ mình tiếp tục mình đi từ đây qua đây. Đến đây lãi suất cao thì LCO này ít vốn thì sẽ giảm đầu tư ra nước ngoài đúng không? LCO sẽ giảm đúng không? LCO giảm mình vẽ xuống đây. Tỷ giá tăng đúng không? LCO giảm ở đây đúng không? Rồi đây dẫn đến là tỷ giá tăng. Tỷ giá tăng ở đây thì các bạn thấy đây net export của chúng ta giảm. Net export sẽ giảm. Và ở đây chúng ta có trade deficit. Như vậy ở đây chúng ta thấy là một quốc gia mà có budget deficit thâm hụt ngân sách thì thường nó có thể kéo theo trade deficit. Như vậy đây là double deficit. Ok, thế thì ở đây thì chúng ta nhìn thấy ví dụ như ở Mỹ chẳng hạn. Ở Mỹ thì đây là budget deficit. Thì trên budget deficit ở đây thì chúng ta cũng thấy cùng với phần đó nữa là trade deficit ở đây. Nó đi song song với nhau. Là khi mà chính phủ người ta đi vay mượn quá mức nữa thì cũng đi theo đó nữa là thường là cầm theo là trade deficit. Ở đây.
Đây là cái thứ nhất. Rồi. And now we write, due to many years of budget and trade deficit, the US is now the world's largest debtor. Right. Because if you run trade deficit, you're going to need to borrow money. Okay, if you run trade deficit, you need to borrow money, right, to finance for that trade deficit. If you've got budget deficit, right, you need to borrow money to finance for that budget deficit. And the result here, right, that's now the US is the world's largest debtor nations. But then for the US, right, they borrow in dollars, so nobody care about the possibility, right, that they may default on their debt. So you can see, right, international investment here, right, the US net debt to the world in 16 plus is $7.5 trillion. And this is the number, right, in the last quarter of 2021. And the net investment positions here, right, so they basically borrow around like $18 trillion. So that's the world's largest debtor. Okay, so that's the first case here. The second case that I want to mention here, right, is this case, political instability and capital flight. So before, right, I mentioned that when we talk about the financial crisis in emerging countries, the financial crisis in emerging countries share a lot of similarity with developed countries, but with one key element. One key element that's different from the financial crisis in developed countries, that is capital flight. Emerging countries attract money from abroad. And if you've got a financial crisis in an emerging country, normally foreign investors gonna withdraw money out of the country. The foreign investor gonna withdraw money out of the country. So if this is the case, right, you got political instability in Mexico in 1994, for example, or the same thing happened in Asian financial crisis in 1997. And then people worried about the saving of Mexican assets they owned. They pulled their capital out of Mexico. And this is what we say the capital flight. Capital flight out of the country. Out of the country. So we're gonna have here, right? Number 2, capital flight. Capital flight. Ở các nước mà nước đang phát triển ấy, thì chúng ta vay nợ nước ngoài rất là nhiều, hoặc là các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào các nước đang phát triển rất là nhiều, đúng không? Thì nếu mà có khủng hoảng ở các nước đang phát triển thì chúng ta sẽ thấy là các nhà đầu tư nước ngoài người ta sẽ rút vốn ra khỏi quốc gia đó. Mà khi rút vốn ra chúng ta có cái gọi là capital flight. Capital flight thì xảy ra thì là capital outflow sẽ rất là lớn, đúng không ạ? Capital outflow sẽ tăng rất là mạnh, dẫn đến là net capital outflow tăng rất là mạnh. Rất là mạnh. Thì ở đây chúng ta thấy cái đường demand ở đây. Khi mà, đúng không? Thế thì net capital outflow tăng mạnh mà không phải do yếu tố là lãi suất. Nếu như mà nó mua từ điểm này đến điểm này, nó do yếu tố lãi suất, đúng không? Thế còn tăng như thế này thì nó sẽ dịch chuyển cái đường này lên trên, đúng không? Capital outflow tăng mạnh. Capital outflow tăng mạnh. Thì chúng ta thấy là cái đường này nó dịch lên, đúng không? Đúng không? Và lúc đấy thì trong nước thì chúng ta thấy là lãi suất cao hơn, đúng không? Về cơ bản đấy thì Tây nó rút hết tiền ra khỏi ta rồi, thì trong nước thiếu tiền thì lãi suất lại tăng hơn, đúng không? Đúng chưa? Bây giờ tiền trước đây là nước ngoài nó rót vốn vào nữa thì nhiều cung tiền nhiều thì lãi suất nó giảm. Bây giờ nước ngoài nó rút vốn ra ngoài rồi thì trong nước sẽ thiếu vốn thì lãi suất tăng thôi, đúng không? Như vậy chúng ta thấy ở đây là lãi suất tăng. Lãi suất tăng thì các khoản mà investment sẽ giảm, đúng không? Rồi kinh tế sẽ rơi vào suy thoái, đúng không?
chúng ta có ở đây có thể là dẫn đến là recession chẳng hạn. Recession. Xong rồi qua đây nữa thì chúng ta sẽ thấy đấy là cái lãi suất này tăng, đúng không? Lãi suất tăng, nhưng đường net cash outflow này nó sẽ dịch chuyển ra ngoài, bởi vì cái nhu cầu rút vốn ở đây quá lớn, nó dịch ra ngoài bởi vì là đây là do người ta rút vốn ra nhưng mà do ảnh hưởng của lãi suất, cho nên chúng ta thấy cái cash outflow này nó tăng rất là mạnh. Đến đây, bỏ xuống đây, nó đi xuống dưới này, tỷ giá như thế nào các bạn? Đúng không? Thì mình thấy là cũng rất là đơn giản đúng không? Ở đây tỷ giá giảm, có nghĩa là đồng nội tệ mất giá đúng không? Khi mà nước ngoài mà nó rút vốn ra nhiều như vậy thì nó sẽ bán đồng nội tệ để chuyển qua đồng ngoại tệ đúng không? Và khi mà bán đồng nội tệ thì đồng nội tệ mất giá thôi. Tự nhiên bây giờ đi đồng loạt là đi bán Việt Nam đồng để mua qua đô để rút tiền về nước thì đồng nội tệ sẽ mất giá thôi. Mà đồng nội tệ mất giá ở đây đúng không? Đúng không? In theory ấy, thì chúng ta thấy là net export sẽ được, cán cân thương mại sẽ được improve, nhưng mà trong trường hợp của emerging country thì về các bạn là nó không improve. Lúc nãy mình đã nói đến chip Vietnamese đồng là như thế nào, đúng không? Như vậy chúng ta thấy là khi mà rút vốn thế này để lãi suất trong nước tăng lên, tỷ giá cũng sẽ thay đổi. Thế thì ở khủng hoảng tài chính 97 98, thế thì về cơ bản đấy là các cái nước châu Á trước năm 97 thì người ta duy trì chính sách là tỷ giá cố định, duy trì chính sách tỷ giá cố định với đô Mỹ. Vì sao lại duy trì tỷ giá chính sách cố định thì người ta cũng để giảm những cái mà biến động về tỷ giá. Thì cái thời bây giờ ở những năm 90 ấy, thì các nước người ta fix giá với đồng đô Mỹ rất là nhiều. Thế thì nếu như ở đây đúng không, khi mà capital fly như thế này thì các đồng tiền ở đây người ta chịu áp lực là giảm giá. Muốn giữ tỷ giá nó nằm ở cái mức này, đây là tỷ giá mình đang muốn fix ở đây đúng không? Bây giờ nó chịu áp lực giảm xuống đây. Muốn giữ tỷ giá fix ở dưới này thì các nước phải làm như thế nào để giữ được cái tỷ giá đấy? Nhà nước phải tăng mua ngoại tệ để giữ. Bây giờ là phải tăng bán ngoại tệ đúng không? Bây giờ là nước ngoài là người ta mua ngoại tệ, người ta bán nội tệ ra, thì bây giờ các nước này người ta sẽ phải bán ngoại tệ đúng không? Người ta bán ngoại tệ để người ta giữ cái tỷ giá ở cái mức đó, chứ không bây giờ tỷ giá sụt cái mà nợ nước ngoài nhiều như vậy là chết đúng không? Cho nên người ta phải tăng bán ngoại tệ. Nhưng mà bán ấy thì mình chỉ phải bán được ở trong cái lượng dự trữ ngoại hối của mình thôi. Mình có từng này dự trữ ngoại hối thì mình chỉ bán được từng đó thôi. Thế về năm 97-98 thì có một nhà tài phiệt là George Soros. Thì George Soros thì ông ấy tính được là dự trữ ngoại hối của các quốc gia ví dụ như là Thái Lan, rồi Malaysia là bao nhiêu, thì ông ấy dự báo là nếu như mà attack đồng tiền, tức là ông ấy tiến hành một cái cuộc gọi là attack đồng tiền, tức là ông ấy ra bán đúng không? Khi bán thì mọi người bán theo. Thì lúc bấy giờ ngân hàng trung ương ông ấy bán đồng Thái bạc. Thì khi mà ông bán đồng Thái bạc để rút ra thì là ngân hàng trung ương người ta sẽ phải bán đô ra để giữ được cái tỷ giá đấy. Nhưng mà với cái dự trữ chung ngoại hối từng đấy ấy, thì ông ấy bảo là bây giờ mà sẽ không giữ được đâu, bán ra xong rồi cũng không phải phá thôi, thì ông ấy bán khống thôi đúng không? Bây giờ bán ở giá cao xong rồi đồng bạc mà nó xuống thẳng lúc đấy mình mua mình trả là lời đúng không? Thì lúc bấy giờ cùng với lại cái người ta gọi là speculative attack vào đồng Thái bạc là speculative là đầu cơ đúng không? Thì ông ấy làm đúng cái việc đấy là ông ấy thấy là trong các cái ví dụ như là về các bạn là trước khủng hoảng ấy, trước khủng hoảng 97-98 thì các ngân hàng Thái, ngân hàng Malaysia, Indo, Hàn Quốc người ta vay nợ nước ngoài rất là nhiều. Đấy là cũng là một cái kết quả của quá trình toàn cầu hóa. Thì khi mà mở cửa, đầu tiên là mở cửa flow surplus thì dẫn đến là cũng mở cửa thị trường vốn quốc tế, và các ngân hàng ở Đông Nam Á, ở châu Á có thể tiếp cận thị trường ngoại hối, thị trường vốn trên thế giới, có thể vay giống như là Hy Lạp ấy, có thể vay với lãi suất, vay đô với lãi suất thấp hơn là huy động tiền Thái bạc ở trong nước với lãi suất cao, cho nên là người ta vay rất là nhiều. Nhưng mà lúc bấy giờ thì cái banking của người ta không mạnh, cho nên là bad debt cũng rất là nhiều. Thì bây giờ khi mình thấy là trong nền kinh tế nó có những cái dấu hiệu là nó đã bắt đầu phồng phù rồi, thì George Soros bắt đầu tấn công đồng Thái bạc, là ông ấy bán Capital bán Thái bạc ra, và sau đấy thì Thái cũng cố giữ bằng việc là bán dự trữ ngoại hối. Nhưng mà khi bán một hồi thì cũng không bán được nữa, hết sạch được đâu mà bán, thì phải thả nổi đồng ngoại hối. Và như vậy cho đến bây giờ thì đồng Israel, đồng bạc mất giá một cách trầm trọng.
và Thái rơi vào khủng hoảng. Thì cũng tương tự như vậy thì Malaysia, là Indo, là Hàn Quốc và phải đi qua nhờ cứu hộ của IMF. Thì tương tự giống như cái video mình xem ấy, Germany yêu cầu Greece là thắt lưng buộc bụng Australian measure, thì IMF cũng cho vay và cũng yêu cầu các nước châu Á thắt lưng buộc bụng tương tự. Và sau đấy thì các nước ở trong khối thì người ta không áp dụng chính sách fixed rate với đô Mỹ nữa, và sau khủng hoảng ấy thì các nước bắt đầu là floating rate. Thế bây giờ ngược lại Trung Quốc. Trung Quốc thì không có cái capital flight out này, và Trung Quốc attract rất nhiều FDI. Thì đó là bài toán ngược lại. Khi Trung Quốc ngược lại đúng không? Nó sẽ đi ngược lại. Vốn vào rất là nhiều. Trung Quốc thu hút rất là thành công, thu hút FDI, thu hút đầu tư nước ngoài, nên là capital gọi là inflow, không phải là fly out mà fly in đúng không? Như vậy thì cái capital này, net capital này sẽ giảm, làm cho lãi suất giảm. Trung Quốc là ngược lại, lãi suất giảm, investment tăng, kinh tế tăng trưởng tốt, đúng không? Tuy nhiên ấy, thì ngược lại, đối với lại khi mà Trung Quốc thu hút vốn nước ngoài vào để đầu tư ở Trung Quốc, mang đô vào thì phải mua tệ, tức là phải bán đô đi, mua tệ để đầu tư ở Trung Quốc, đúng không? Và như vậy sẽ gây áp lực đến đồng nhân dân tệ là phải tăng giá. Mà tăng giá thì nó lại ảnh hưởng đến xuất khẩu. Trung Quốc về cơ bản là rất thành công trong việc phá giá đồng tệ, tức là giữ đồng tệ tại mức thấp để kích thích xuất khẩu, đúng không? Thế bây giờ khi mà thu hút rất là nhiều vốn nước ngoài vào thì sẽ gây áp lực lên đồng nhân dân tệ là phải tăng giá. Thì ngân hàng Trung Quốc mà muốn giữ tệ ở mức thấp thì phải làm gì? Mua đô, đúng không? Người ta đem đô vào bán thì bây giờ mình phải mua. Vậy ít tiền ra mình mua cũng được, đúng không? Mình sẽ phải mua đô vào. Và Trung Quốc mua rất là nhiều đô, và đấy là vì sao Trung Quốc bây giờ là nước có dự trữ ngoại hối lớn nhất thế giới. Cái nguồn gốc của dự trữ lớn nhất thì ngoại hối lớn nhất thế giới là bên cạnh như kiểu Asian Financial Crisis thì phải bán đô ra để giữ tiền, để làm cho đồng nội tệ không bị mất giá. Thế còn Trung Quốc ở đây là không muốn đồng nội tệ lên giá, cho nên là phải mua đô vào. Và khi mua ngoại hối ấy, thì tất nhiên là người ta sẽ không nắm giữ đồng đô, bởi vì nắm giữ đồng đô thì nó không có lãi. Thì thay vì việc nắm giữ đồng đô thì người ta sẽ mua trái phiếu chính phủ Mỹ. Và đấy là lý do vì sao Mỹ là con nợ, Mỹ là chủ nợ, Trung Quốc là chủ nợ lớn nhất của Mỹ. Em mới thì có thấy Nhật Bản thì rồi tăng lên thứ nhất. Thì thôi bây giờ Trung Quốc lớn thứ hai, nhưng mà vì sao Trung Quốc đúng không là một trong những con chủ nợ lớn nhất của Mỹ, thì đấy là lý do như này. Với lại Việt Nam em thấy cũng đang thu hút vốn đầu tư ở ngoài vô á, thì liệu có giống như cái mô hình mà Trung Quốc Nhưng mà Việt Nam của mình ấy thì là cái Việt Nam mình tức là đại khái là mình cũng có vốn vào vốn ra, và bây giờ mình cơ bản là mình cũng thu hút vốn để vào. Nhưng mà cái của mình thì là ví dụ như là nếu mà vốn nhiều vào thì mình cũng có thể tăng như một cái so với lại các cái nhu cầu về nhập khẩu của mình. Thì bên Trung Quốc ấy là vốn vừa vào mà lại vừa xuất khẩu, tức là vừa thu được ngoại hối, vừa từ đường FDI vào vẫn là đường xuất khẩu. Thế còn Việt Nam mình ấy thì là mình thu FDI, xong cái tiền đấy đem ra nhập khẩu. Cho nên là cái dòng tiền, cái tỷ giá thì là cái nhập khẩu của mình nó lớn nhất. Cho nên đồng tiền của mình thì về các bạn nó vẫn mất giá so với đô Mỹ. Còn đồng chung nhân dân tệ ấy, thì vừa là người ta xuất khẩu lại vừa là FDI nhiều như vậy, thì cái áp lực mà lên đồng tăng giá của đồng nhân dân tệ thì nó rất là lớn. Như vậy thì Trung Quốc người ta làm một cái việc là người ta đi mua ngoại hối, và khi mua ngoại hối thì người ta mua trái phiếu chính phủ Mỹ. Thì bây giờ ngược lại thì bên kia là Mỹ lại đang deficit, đúng không? Thì người ta muốn tài trợ cái deficit đấy thì người ta phát hành trái phiếu chính phủ ra thôi. Thế nên ở đây thì các chị cũng lưu ý rằng là mình đọc đây mình nói là Trung Quốc là con nợ lớn thứ nhất hay lớn hai gì đấy của Mỹ, không có nghĩa là Trung Quốc cho chính phủ Mỹ ký một cái hiệp định này cho vay tiền. Không có đâu, đúng không? Mỹ về cơ bản là phát hành trái phiếu chính phủ ra thị trường. Ai mà mua cái trái phiếu chính phủ đấy là chủ nợ của Mỹ thôi. Nên mình mà đi mua trái phiếu chính phủ Mỹ, mình cũng là chủ nợ của Mỹ. Thì trong lúc đấy đúng không? Mỹ thì cần vay tiền để phát hành trái phiếu chính phủ ra. Trung Quốc lại cần phải đi mua ngoại hối, cho nên là đi mua cái trái phiếu chính phủ của Mỹ và trở thành là con nợ lớn của Mỹ thôi. Đúng không? Chứ không có một cái gọi là ký kết hiệp định như là bên đấy Trung Quốc cho Mỹ vay từng này tiền trong từng này năm, không có. Và Trung Quốc mua trái phiếu chính phủ Mỹ, và khi mua trái phiếu chính phủ Mỹ thì là chủ nợ của Mỹ.
thì phải chuẩn bị. Cho nên ở đây chúng ta có cái political instability này, đúng không? Các luật fly vân vân. Thì cái này từ Argentina vân vân thì các anh chị cũng đọc thêm, đúng không? Vậy Và là còn vậy là cái việc mà khi mà nước ngoài nó rút các nhà máy rút những cái đầu tư ra khỏi Trung Quốc á, là cũng là chính vì đó là cái vấn đề trực tiếp là tại sao là Trung Quốc lại không còn là cái con nó không còn là chủ nợ lớn nhất của Mỹ không? cái đấy thì mình cũng phải xem thử là lúc đấy thì mình phải xem cái tổng nữa cơ. Tức là có thể có một động thái nào khiến nhận một người ta mua nhiều tăng rồi chúng phải hối hơn. Đấy, mình phải xem. Chứ có thể là không phải do phía Trung Quốc mà là do Nhật mua nhiều hơn thì sao? Đúng không? Thì ở đây chúng ta thấy ở đây đúng không? Chinese rapid growth productivity thì có khi mà nói đến các nhân tố ảnh hưởng đến đồng nhân dân tệ thì ngoài cái việc là dòng vốn ở đây thì cái tăng productivity rồi inflation rate lại thấp hơn thì cũng làm cho cái đồng yuan nó tăng giá về dài hạn nữa. Tức là về mặt productivity của Trung Quốc nữa thì rất là nhiều cái yếu tố ở đây khiến cho Trung Quốc người ta có cái áp lực lên đồng yuan để tăng giá. Không chỉ mỗi là từ cái việc mà thu hút vốn nước ngoài vào mà còn từ cái sức mạnh của nền kinh tế nữa để khiến cho đồng nhân dân tệ tăng giá. Tuy nhiên là muốn giữ fixed rate thôi thì đi mua vào thì nó dẫn đến cái này, đúng không? Cho nên ở đây chúng ta thấy là cái tỷ lệ forex của Trung Quốc vào tháng 5 năm 21 chẳng hạn, thì ở đây chúng ta thấy là ở đây là forex rất là nhiều. Ok. Rồi, thế thì ở đây thì còn có một cái nữa ở trong cái slide của mình thì mình cũng có nhiều cái để các chị có thể đọc trên đấy cho nó kỹ hơn. Thì đây thì chúng ta có cái trường hợp là đúng không? Phá giá đồng tiền, rồi capital flight, capital inflow. Thế còn trong slide thì cũng có một số cái case khác, nhưng mà cái case đấy thì mình đọc thêm cho biết thôi. Còn những cái này là những cái nội dung chính. Thế thì bây giờ lại quay lại có một cái vấn đề là ở châu Á, tức là xin lỗi là ở emerging country thì nó khác với lại ở developed country. Khi mà khủng hoảng xảy ra ở developed country thì chúng ta khủng hoảng liên quan đến chủ yếu khủng hoảng là đến từ cú sốc về cầu, đúng không? Và khi có cú sốc cầu thì chúng ta có nguy cơ là deflation. Thế còn ở emerging countries thì khủng hoảng sẽ đi kèm với inflation. Nếu như mà mình nhìn thấy các anh chị mà nhớ khoảng 2010, 2011 mình nhớ là phát Việt Nam lúc đấy bao nhiêu %? Số liệu thống kê thực tế là khoảng 20. Số liệu không thực tế là còn trên nữa. Lúc đấy là ngân hàng loạn lãi suất luôn, lãi suất trả cho khách hàng gửi tiền 20% năm, hơn 20% một năm, đúng không? Thế thì ở đấy là mình bị ảnh hưởng sau khủng hoảng tài chính toàn cầu thôi. Thì các nước emerging thì bao giờ nó cũng có độ trễ hơn, tức là khủng hoảng đến các nước Anh độ trước, xong rồi nó mới qua cái dây chuyền cung ứng rồi mới từ đến các nước đang phát triển. Tuy nhiên cái đặc điểm của các nước đang phát triển là khi khủng hoảng xảy ra thì dẫn đến lạm phát. Vì sao như vậy? Thì đây cũng là một lý do đấy, đúng không? Lúc nãy mình nói là chip Việt Nam đồng á. Thế thì Việt Nam khi mà khủng hoảng xảy ra nó sẽ gây đến áp lực là mất giá đồng tiền ở những cái nước mà đang phát triển đấy, đúng không? Đồng tiền mất giá, đúng không? Đồng tiền mất giá. Mà khi mà đồng tiền mất giá thì các nước emerging lại chủ yếu là đi nhập hàng từ developed countries về. Mà hàng nhập về thì nó tăng giá, đúng không? Máy móc thiết bị nhập về, rồi dầu mỏ nhập về, mọi thứ nhập hết. Mà nhập như vậy thì đừng tăng inflation về thôi. Thì inflation là nó gắn vào đây. Đồng nội tệ mất giá dẫn đến là các hàng hóa nhập về mà nhiều đại đa số, ví dụ mình nhập máy về xong rồi hàng trong nước mình đầu vào tăng thì các đầu ra trong nước cũng tăng. Còn những cái thứ mà mình sản xuất trong nước nhưng mà input ở nước ngoài về, đúng không? Thì hàng trong nước cũng tăng thôi. Machinery tăng thì hàng sản xuất trong nước cũng tăng thôi. Cho nên là ở emerging country thì chúng ta lại có cái vấn đề là inflation. Cho nên là chúng ta lại có các bạn này một chút. Rồi mình xem cái này một chút gì đây ạ?
Mình xong cái phần này rồi mình nghỉ luôn để mình có phần sau luôn, mình nghỉ giữa chừng này. Được chưa? Không khi bao nhiêu con. Đây cái chị nhìn đây trên bàn đấy. Thì có ra này con. Đây là đề thi năm trước đấy. Mấy câu từ nãy giờ là giải đề thi tháng 1. Không, tức là mình nói tại cái là những cái câu đấy nó sẽ nằm đâu đó, nó tương tự như vậy thôi. Chứ cái này đề thi này còn có test bài của multiple choice rồi. Ở đây các chị nhìn thấy này, năm 2018 là trật tự ạ. Mình xem những cái này thì bây giờ cứ áp dụng vào một cái case nào đấy thì mình giải tương tự thôi, đúng không? Ví dụ như là 2018 thì khủng hoảng nợ ở Argentina dẫn đến là việc đồng peso bị mất giá, dẫn đến là lạm phát, vân vân, đúng không? Cùng lúc đó ấy, thì là đồng đô Mỹ ở nước Mỹ thì tăng lãi suất và khiến cho là investor return đến đúng không? Thì chúng ta thấy là đúng không? Thế thì câu hỏi ở đây, tại sao khủng hoảng các nước emerging country thường dẫn đến currency devaluation và high inflation? Mình trả lời rồi đúng không? Cái nằm đó là do của Argentina không thể cái khả năng trả nợ của mình rất là thấp và Argentina đây nó có rồi đúng không? Thế nên mình trả lời đúng không? Năm 2000 có khủng hoảng nợ, đó là về cơ bản là chính phủ người ta không trả được tiền, dẫn đến devaluation. Vì sao? Bây giờ nhìn thấy debt crisis thì nhà đầu tư nước ngoài người ta rút tiền ra đúng không? Capital outflow, capital đúng không? Capital fly đúng không? Nhà đầu tư người ta trở nên không tin tưởng vào nền kinh tế nữa, cho e ngại đúng không? E ngại là chính phủ không trả được nợ, đúng không? Cho nên bây giờ chúng ta rút tài sản ra, vân vân thì dẫn đến là đồng exchange rate devalue đúng không? Đúng không? Mình đã giải thích hết cái này rồi đúng không? Bây giờ nó chỉ là cái case là đưa ra một cái ví dụ của một cái nước nào đấy thôi. Không, Argentina thì dẫn đến là Brazil, Sri Lanka hay cái gì đó đúng không? Thì đây năm 2018 thì Argentina giống hệt đúng không? Giống hệt đúng không? Capital flight thì capital flight ở đây là nó có hai yếu tố dẫn đến capital flight của Argentina. Yếu tố thứ nhất vì trong đều đã nói rồi, debt crisis thì tất nhiên là nhà đầu tư người ta e ngại nó rất là vốn rồi. Cái thứ hai là vì trong đề còn nói đến câu này thì các chị phải trả lời câu này nữa là Mỹ tăng lãi suất. Mỹ tăng lãi suất nữa thì nó là cùng thêm một yếu tố nữa là khiến cho vốn chạy không chỉ mỗi ở Argentina mà các nước khác chạy về Mỹ, đúng không? Thì nó tăng thêm cái hiệu ứng này lên nữa thì dẫn đến là đồng Argentina phải devalue thôi đúng không? Đúng chưa? Rồi, thế vì sao devaluation sẽ lại đến high inflation? Hàng nhập khẩu, đúng không? Hàng nhập khẩu nhiều đúng không? Bây giờ đồng tiền mất giá và hàng nhập khẩu giá nó cao, giá dầu nhập hết bằng đô mà, đúng không? Nguyên liệu như là giá dầu, giá xăng thì nhập hết bằng đô rồi, các giá khác Argentina cũng như mình thôi, đúng không? Như vậy sẽ dẫn đến inflation. Thì hầu hết emerging country thì khủng hoảng emerging country sẽ dẫn đến là currency devaluation và inflation. Nước nào cũng vậy. Ở developed countries thì khác. Thế thì khi mà khủng hoảng ở developed countries thì mình làm gì nhỉ? Khủng hoảng là khủng hoảng bình thường ở developed country đúng không? Đây là đường AS short run đúng không? Đây là cái AD đúng không? Nếu mà AD giảm thế này đúng không? Thì chúng ta có một cái là giá giảm đúng không? Output giảm đúng không? Giá giảm và output giảm, deflation. Thế thì giải quyết là thôi kéo các bạn này trở ngược lại đây đúng không? Từ A đúng không? Kéo lên B đúng không? Giải quyết được cả hai mục tiêu, một là recession, hai là khỏi deflation đúng không? Và như vậy thì kéo từ đây lên đây thì cứ thực hiện chính sách tiền tệ mở rộng, rồi thực hiện chính sách tiền tệ mở rộng đúng không? Là hạ lãi suất, tăng cung tiền, đúng không? Thế còn ở emerging country thì khủng hoảng lại vừa đi kèm lạm phát. Đây là tiếp tục. Năm 2018, Argentina
Argentina Central Bank tăng lãi suất 60% để prop up cái currency, đúng không? Rồi thực hiện những cái austerity measures để restore confidence, đúng không? Cái currency crisis này đẩy nền kinh tế sâu hơn vào recession và phải yêu cầu gói hỗ trợ 50 tỷ đô từ IMF. Thế thì câu trả lời ở đây đấy, câu hỏi đấy là tại sao để giải quyết khủng hoảng thì emerging country lại phải tăng lãi suất, adopt austerity measures thay vì việc thực hiện chính sách tiền tệ mở rộng như chúng ta thường thấy ở developed countries. Ở developed country, đúng không, khủng hoảng xảy ra, nền kinh tế rơi xuống điểm B, mình học monetary policy và fiscal policy rồi, tăng tổng cầu lên, tăng aggregate demand. Tăng aggregate demand là bằng việc là tăng cung tiền, hạ lãi suất, tăng chi chính phủ lên. Được chưa? Rồi, ok, xong. Developed countries, different approach. Chính xác. Thế thì bây giờ đối với lại emerging countries thì người ta phải chọn inflation và recessions thì phải chọn cái nào? Nếu mà chọn recession ấy là inflation sẽ càng cao hơn, inflation càng cao đồng nội tệ lại càng mất giá. Càng mất giá thì có những các loại gánh nặng nợ vân vân nó lại càng cao nữa, người ta mà mất giá nữa các nhà đầu tư càng rút tiền. Cho nên là đối với lại emerging country khi cái điều đấy xảy ra ấy, thì bao giờ cũng phải hướng đấy là kéo cái inflation xuống. Những cái nước nào mà lại khủng hoảng nợ ấy, thì phải thắt lưng buộc bụng trả nợ để khôi phục lại niềm tin của các nhà đầu tư. Làm xong hết mấy cái đó, kinh tế đảm bảo chấp nhận bài học đau thương là suy thoái kinh tế, rồi thì mới giải quyết được cái bài toán kinh tế. Cũng tương tự như vậy, khủng hoảng 97-98 cũng phải thắt lưng buộc bụng. Tại vì mặc dù khủng hoảng châu Á thì nó không liên quan đến cái phần là debt crisis. Khủng hoảng Argentina là debt crisis của chính phủ. Năm 97-98 ở châu Á thì nó không liên quan đến nợ chính phủ, mà nó liên quan đến là cái khủng hoảng trong nền kinh tế thôi. Nó là cái sử dụng yếu kém của vốn trong hệ thống ngân hàng thôi, nó không liên quan đến nợ chính phủ. Tuy nhiên thì khi mà thiếu tiền như vậy thì phải đi nhờ IMF hỗ trợ, thì IMF cũng yêu cầu là thắt lưng buộc bụng thì phải trả tiền nhân lại cho IMF. Cho nên là đối với lại các nước mà đang phát triển ấy thì đầu tiên là phải giải quyết vấn đề lạm phát đã, lạm phát trả nợ đã, restore lại confidence, rồi chấp nhận đau thương, sau đấy thì mới khôi phục lại. Cho nên là Việt Nam cũng như vậy thôi, phải giải quyết lạm phát đã. Cho nên là đến năm 2010-11 đấy là bằng mọi giá phải hạ xuống được inflation, sau đấy thì mới nói đến chuyện khôi phục kinh tế. Đấy, thi của mình là như vậy đấy. Thấy chưa? Đấy thì chúng ta có cái phần về cái khủng hoảng khác nhau thôi, đúng không? Nhưng chúng ta có những cái câu như vậy. Ok, thế thì đấy là một số các ý liên quan đến cái phần này. Tuy nhiên ở đây thì cũng có một cái là khi mà chính sách ấy, ví dụ như ấy, đối với ngoại hối ấy, thì chúng ta có một cái như này. Nếu như mà trong trường hợp của Trung Quốc mà mua ngoại hối thì Trung Quốc làm gì? Trung Quốc mà áp lực tăng giá này Trung Quốc phải bỏ ra in tiền ra, đúng không? Về cơ bản là in tiền ra để mua đô. Nhưng mà nếu mà in tiền ra ấy, thì sẽ dẫn đến gì trong nước? Lạm phát trong nước, đúng không? Thế thì lúc đấy giờ là Trung Quốc nó phải làm hai cái cùng một lúc. Một lúc ấy là in tiền ra để mua ngoại hối và có cái lượng tiền đấy thì phải dùng cái nghiệp vụ OLO để rút tiền về. In tiền mua ngoại hối và dùng OMO. Đúng không? Bây giờ có tiền như vậy ấy, thì bây giờ phải dùng, tại vì nó không nhiều tiền quá trong nền kinh tế là không được. Cho nên phải rút cái tiền đấy ra khỏi lưu thông bằng việc là đi thực hiện cái rút tiền là làm gì ạ? Mua hay là bán cho bên chính phủ? tiền là bán rút thì phải bán để thu tiền của dân về chứ. Đúng rồi. Đấy thì người ta làm hai cái đấy. Tức là lúc bây giờ là coi như là phải xem thử là ví dụ như là
nó sẽ có hai cái liên quan với nhau đúng không? Thì là phải làm hai cái cùng một lúc, tức là một lúc là in tiền ra để mua đô, nhưng mà tiền nó ngoài nhiều quá thì là phải rút tiền về bằng cái dịch vụ là OMO. Giờ đấy nói thêm thôi. Rồi, thế thì bây giờ thì mình sẽ làm. Và đấy cũng là kết thúc cái phần mà liên quan đến cái phần chương này. Để cho người ta sẽ phần sau là liên quan đến bài cuối kỳ và bài chắc là bây giờ là 35 mình nghỉ 15 phút thôi chị nhé.